Sau khi nhận phòng khách sạn, xin nhất định phải tuân thủ quy tắc. 10 giờ tối, nhận được tin nhắn, chọn một bông hoa đỏ trong vòng nửa giờ. Nếu không sẽ ngã chết. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đang thư giãn bên bồn hoa, tôi tiện tay hái một cái. Nửa tiếng nữa, một đám người đập vỡ kính. Nhảy xuống. Cập nhật quy tắc trong vòng nửa giờ. Đừng mở cửa cho ai. Lúc này mời tôi đến chơi người yêu thầm. Nhưng lại gõ cửa nhà tôi. Người yêu thầm mời tôi đến khách sạn nghỉ dưỡng Hoa Gạo. Hoàn thành thủ tục nhận phòng, tôi bị kéo vào một nhóm. Quầy lễ tân lộ ra nụ cười kỳ lạ, cô Hoa Gạo. Hãy chú ý đến mọi thông báo trong nhóm. Tôi ghét những nhóm này. Ý anh là sao? Đây là nhóm gì? Khách sạn Hoa Gạo chúng tôi có một quy tắc đặc biệt. Tất cả khách phải tuân thủ các quy tắc. Tôi tức giận cười nói chỗ quái gì vậy? Quy tắc lớn thế này, nếu tôi không tuân thủ thì sao? Nhân viên lễ tân không trả lời trực tiếp, nói câu trả lời sẽ được tiết lộ. Tôi vốn không vui lắm. Nhìn thấy người yêu thầm, khi người phụ nữ trẻ bên cạnh tiểu soái lập tức rơi xuống đáy vực. Tiểu Mỹ, đối thủ của tôi từ nhỏ đến lớn, biết được ta thầm mến tiểu soái nhiều năm, sau đó lập tức muốn cướp với tôi. Ông ấy cũng ngạc nhiên khi thấy tôi. Tiểu soái, sao cậu còn gọi là Hoa Gạo? Tớ tưởng chỉ có cậu đi chơi với tớ. Tiểu soái chỉ mỉm cười. Không chỉ hai chúng ta, tôi còn gọi mấy người bạn cũ đến cùng nhau. Tiểu Mỹ Triệu Lệ đối mặt với tôi trong bữa tối, làm tôi tức giận. Ngay cả buổi tối họ nói muốn chơi bầu cư, không muốn tham gia nữa. Sau khi tắm, tôi một mình đến khu vườn nhỏ để thư giãn. Lúc này trong nhóm đột nhiên phát ra một âm báo. Tất cả thành viên của S vui lòng hái một bông hoa màu đỏ trong vòng nửa giờ nữa. Nếu không sẽ ngã chết. Cái quái gì thế? Ý anh là sao? Quản lý khách sạn đâu? Đùa cũng phải có giới hạn. Làm thế nào để nguyên rủa người? Thật là một tin tức kỳ lạ. Nhưng tôi đang đứng bên một bồn hoa nhỏ. Bên trong khoảng 10 bông hoa nhỏ màu đỏ lắc lư trong gió. Tôi tiện tay hái một bông. Cách đó không xa là một đống tình nhân nhỏ, cũng đưa tay ra hái một bông hoa. Chàng trai cắm hoa vào tóc cô gái. Khách sạn này chơi lắm. Quả nhiên là vừa mở cửa, muốn kiếm thêm học trò để thu hút nhiều người hơn. Thật thú vị. Nhìn xung quanh một chút, tôi tìm thấy hầu hết mọi người đều hái hoa theo thông báo tin nhắn. Nhưng cũng có một vết cắt trống xương. Tôi sẽ không hái. Có thể làm gì tôi? Người đàn ông nói chuyện tỏ ra khinh thường. Cô gái bên cạnh anh cầm trên tay hai bông hoa đỏ, tuyệt vọng muốn đưa cho anh ta một bản sao. Nhưng anh ta không nhận. Loại này là lừa gạt. Tôi sẽ không bị dắt mũi đâu. Nửa giờ sẽ trôi qua nhanh thôi. Mọi thứ xung quanh vẫn bình thường. Đột nhiên một trận âm thanh vỡ kính vang lên trên bầu trời đêm. Mọi người đều mong chờ. Một nhóm người đột nhiên chui ra từ cửa sổ, trông có vẻ điên rồ. Không chút do dự nhảy xuống. Xung quanh lập tức nổ ra tiếng hét lộn xộn. Su Tao, anh đang làm gì vậy? Mọi người đến giúp tôi. Ở lại đây. Là người vừa rồi kiên quyết không hái hoa chàng trai, mắt hắn trắng bệch, điên cuồng bò về phía một cái cây thẳng. Bạn gái anh ta hét lên, cố ngăn hắn lại. Nụ cười mèo mó. Cúi đầu xuống. Khách sạn không đùa với tôi sao? Thật sự rửa người rồi. Những người rửa đều không tuân thủ quy tắc. Họ không hái hoa đỏ. Sua, họ vừa chơi bài trong phòng, chắc chắn không có cơ hội hái hoa đỏ. Có lẽ họ đều đã chết. Tay tôi run rẩy lấy điện thoại ra. Một cuộc điện thoại lại gọi trước một bước. Tiểu Hoa, em không sao chứ? Nghe thấy giọng nói của tiểu soái, tôi thở phào nhẹ nhõm. Cô không sao. Có một người bạn mang theo một bó hoa hồng đỏ đến tặng bạn gái. Chúng tôi chỉ chọn một cái. Bây giờ toàn bộ nhân viên đều bình an. Hãy quay lại và gặp chúng tôi. Ở ngoài này một mình quá nguy hiểm. Tôi không yên tâm. Cúp điện thoại đi. Tôi lập tức đi đến tòa nhà trọ, bắt đầu trò chuyện nhóm trên đường. Trái tim tôi đột nhiên thắt chặt. Nếu tôi nhớ không lầm, lúc đầu số người trong nhóm này là 499 người, nhưng bây giờ chỉ còn lại 204 cái. Mà trong nhóm càng là một tiếng chửi bới. Tôi tìm đếm. Các ngươi đây là cố ý. Trông tôi khỏe mạnh sao có thể nhảy lầu? Không, tôi đã thử rồi. Chỉ có trong rượu này, mọi người trong cửa hàng có thể giao tiếp với nhau. Bên ngoài không liên lạc được. Chúng ta mau chạy ra ngoài đi.
Ai biết chuyện gì sẽ xảy ra với nơi này. Cũng không biết hắn có phải là miệng quạ không. Tin nhắn nhóm đột nhiên lại bật lên. Vui lòng ăn một viên bánh bao nấu chín trong vòng nửa giờ. Nếu không sẽ chết đuối. Nhà bếp hiện có 100 viên bánh bao. Người đến trước được phục vụ trước. Nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau. Nhìn lại, cũng có rất nhiều người sắc mặt tái nhợt liều mạng chạy. Chặt chẽ trong trái tim, tôi cũng nhanh chóng chạy theo đám đông. Cuối cùng khi tôi tìm thấy bếp sau, nơi này đã bị đám đông bao vây. Một cảm giác tuyệt vọng dâng lên trong lòng. Cái này căn bản không thể chen vào được. Đột nhiên không biết từ đâu bay tới một cái kéo. Suýt nữa thì chúng tôi. Có một tiếng hét trong đám đông. Người phía trước lại vì tranh đoạt bánh bao, đánh nhau, lùi lại vài bước. Cứ thế này, đừng nói ăn bánh bao để cứu mạng. Một số người sợ rằng họ sẽ dừng lại trước khi ăn bánh bao. Tôi đi đến góc gọi cho Tiểu Soái. Tình huống là như vậy, các người mau mang mấy thứ tự vệ đến tìm tôi. 9 người chúng ta cùng nhau vẫn có cơ hội thắng. Bên kia điện thoại im lặng. Sua, cậu có nghe thấy không? Tiểu Hoa, xin lỗi, con dâu của người thứ ba vừa mang đến một gói bánh bao. Nhưng chỉ có 8 cái. Tôi như bị sét đánh. Đứng tại chỗ. Chúng tôi đang nấu súp bằng ấm đun nước điện trong phòng. John, bởi vì quy tắc nói phải ăn bánh bao nấu chín. Ước tính không thể làm được trong vòng 10 mấy phút. Ngay cả khi bạn quay lại ngay bây giờ, số lượng bánh bao cũng không đủ. Tiểu Hoa, xin lỗi, bạn tốt nhất là Hoa Gạo. Cậu cứ vào bếp sau lấy bánh bao đi. Chúng tôi thực sự không thể thoát ra được. Nhưng không phải lúc nào bạn cũng giỏi lắm phải không? Chúng tôi tin anh sẽ sống sót. Cố lên, điện thoại đã được Tiểu Mỹ trả lời. Tôi bóp chặt điện thoại. Đun sôi máu. Xem ra chỉ có thể dựa vào chính mình. Tiểu Soái, bọn họ nhiều lần hóa nguy thành an. Tôi cũng nên tìm cách khác. Ánh sáng. Tôi thiên vị một người đàn ông trẻ tuổi chui ra khỏi đám đông. Ông cái gì lặng lẽ đi sang phía bên kia. Tôi có một kế hoạch. Lập tức theo lên. Người đàn ông đi thẳng lên cầu thang. Tôi định lặng lẽ đi theo. Đáng tiếc mới leo được 5-6 tầng liền thở hổn hển. Hoàn toàn không thể che giấu, rất xấu hổ. Sau khi người đàn ông phát hiện ra tôi, không những không bỏ rơi tôi, thay vào đó kéo tôi chạy cùng nhau. Phòng của anh ấy là 803, vừa vào cửa liền lo lắng nhìn đồng hồ. Bảo tôi đun sôi nước ngay. Tôi thấy thứ anh ta lấy ra từ quần áo. Ngay lập tức hiểu rồi. Hắn lấy một gói bột mì và vừng từ nhà bếp. Khi con người khẩn cấp, thường bị hạn chế bởi tư duy cố định. Không nói hai lời, tôi cầm ấm đun nước đi đổ nước làm nóng. Tôi cũng hiểu tại sao anh ấy muốn đưa tôi đi cùng. Thời gian gấp, một mình hắn có thể không làm hết được. Chúng tôi điên cuồng trà bột mì, nồi xong bánh bao, trong vài phút chờ nước sôi. Không ai có tâm trạng để nói chuyện, thời gian dường như bị kéo rất dài. Chỉ còn lại tôi và tiếng thở gấp của hắn. Tăng Ion xuống nước, chúng tôi không thể không chọc gần như mỗi phút. Thời gian không còn nhiều. 3 phút, 2 phút. 1 phút tôi cắn răng. Nhanh chóng đổ bánh bao ra. Ăn trước rồi nói sau. Nếu quy tắc xác định bánh bao này chưa chín, vậy cũng chỉ có thể coi là chúng ta xui xẻo, không quan tâm đến bánh bao nóng. Hai chúng tôi ngấu nghiến nó. Mở nhóm điện thoại di động, số lượng đang giảm nhanh chóng. 204.180.123 định giá cuối cùng là 98. Xác nhận trong danh sách rằng ảnh đại diện của bạn vẫn còn đó. Tôi thường thua một hơi thở. Tăng Ion chỉ có 100 cái, số người sống sót không tới 100 người. Không chỉ tôi và người đàn ông này, chỉ riêng Tiểu Soái bên kia đã có 8 viên bánh bao. Nhiều người có thể không đợi để ăn bánh bao, đã rửa sạch rồi. Tôi thờ không nói nên lời. Người đàn ông đối diện lặng lẽ rơi 2 giọt nước mắt. Nhìn kỹ đi, nó còn trẻ. Sau khi hỏi xong của Nhiên vẫn đang học năm thứ 2, tôi học mỹ thuật. Đến khách sạn này vốn là để đón gió, hoàn thành bài tập vẽ. Tôi nhìn thấy giá vẽ bên cạnh anh ấy. Trên đó là một bức tranh phong cảnh, bên cạnh viết 3 chữ trái tim. Tôi cũng đã báo tên mình. Thảo luận xem phải làm gì tiếp theo. Đề nghị của anh ấy là hai người cùng nhau hành động tiếp theo. Nếu có chuyện gì xảy ra, hãy giúp đỡ lẫn nhau. Tôi đồng ý rồi, nhưng dù sao, tôi phải về phòng tầng 10 lấy đồ của tôi trước đã. Chị My, chị lên đó nhớ đi cầu thang nhé. Trong trường hợp bị mắc kẹt vào thời điểm đặc biệt này, nó ở trong thang máy. Thảo nào vừa rồi thời gian chặt chẽ như vậy, hắn cũng kiên trì leo lầu. Tôi đã nói lời cảm ơn với anh ấy. Điều đó nhắc nhở tôi. Đi 2 tầng không mất công. Phòng của tôi, 1008 ngay cạnh cầu thang. Rất tiện lợi. Vừa bước ra thì nghe thấy tiếng động quen thuộc. Tiểu Soái và Tiểu Mỹ từ phòng tôi đi ra. Suýt nữa thì quên mất, Tiểu Mỹ và tôi ở chung phòng. Hắn cũng có thẻ phòng.
Hoa Gạo vẫn chưa về, nhưng hắn vẫn còn sống. Mệnh thật lớn nhỏ đẹp trai lạnh lùng nói. Tôi sẽ gọi trước để anh ta quay lại. Khi suy nghĩ hỗn loạn, tin nhắn nhóm lại xuất hiện. Không mở cửa cho ai trong nửa tiếng nữa. Nếu không sẽ chết ngạt. Cửa phòng bỗng nhiên bị gõ. Tiểu Mỹ, đừng có vào đây. Ngoài cửa yên tĩnh vài giây. Tiểu Hoa là tôi. Sao có thể là Tiểu Soái? Tại sao anh ấy lại đến với tôi vào giờ này? Có phải trùng hợp không? Hay là hắn có tâm tư khác? Tiểu Soái trực tiếp gọi điện thoại đến đây. Tiểu Hoa, giọng nói của cậu quá mơ hồ. Tôi không nghe rõ. Hay là gọi điện thoại nói chuyện thuận tiện hơn? Lúc này đến tìm tôi làm gì? Chẳng phải quy tắc nói không được mở cửa cho bất cứ ai sao? Hắn nhẹ nhàng thở dài. Cô có giận tôi không? Đổ lỗi cho Tăng Yun, tôi không giúp bạn. Tôi im lặng. Xin lỗi, Tiểu Hoa, lúc đó tôi cũng không có cách nào. Sau đó vừa ăn xong bánh bao, tôi đã ra ngoài tìm bạn. Trong điện thoại của tôi, đúng là có tin anh ta hỏi tôi ở đâu. Chỉ là lúc đó tôi đang vội nấu bánh bao để ăn. Không có thời gian đâu. Nghĩ khác đi. Những lúc như thế này, ai cũng muốn cứu mạng mình trước. Tiểu Soái cũng không thể nói có gì sai. Nhưng tôi không thể mở cửa cho bạn bây giờ. Đồ ngốc, cậu mở cửa cho tôi sẽ rửa. Làm sao tôi có thể, nhưng tôi không muốn trốn trong phòng và không thể liên lạc với bạn nữa. Tôi muốn đến để đảm bảo cô an toàn. Lần này anh muốn bảo vệ em. Nếu có ai muốn đến, tôi cũng sẽ giúp anh đuổi chúng đi. Tim tôi đập không kiểm soát được. Cảm ơn anh. Nhưng anh cứ thấy bước ra khỏi đây có nguy hiểm không? Không sợ, quy tắc chỉ là không được mở cửa cho người khác. Không nói là không được ra ngoài. Nghĩ khác đi. Không ai ở trong phòng. Không phải cũng không tồn tại mở cửa cho ai sao? Tôi sửng sốt một chút rồi cũng lập tức nghĩ ra. Nó không giống như ăn bánh bao. Không ngờ tôi lại một lần nữa rơi vào tư thế suy nghĩ. Nửa tiếng đã đến rồi, giọng nói của Tiểu Soái hơi cao một chút. Có chút vui sướng. Tuyệt vời, Tiểu Hoa, chúng tôi đều ổn. Anh ấy đề cập đến thời gian, tôi vô thức ngẩng đầu lên. Nhìn thấy đồng hồ treo trên tường cách đó không xa. Tiểu Hoa, bây giờ cô có thể mở cửa. Để tôi vào. Phải, đêm nay thật là ly kỳ. Tiểu Soái chắc cũng mệt rồi. Tôi vội vàng nói một câu. Lát nữa đặt điện thoại xuống rồi di chuyển ghế ra. Ghế sofa nặng hơn. Di chuyển đi, hủy hoại tôi một số thứ. Cô ổn chứ? Tiểu Soái lại thúc giục tôi một tiếng. Đồng hồ treo trên đầu tôi. Kim dây trượt để tạo ra âm thanh nhấp chuột nhẹ. Đột nhiên tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi mơ hồ nhớ rằng chiếc đồng hồ này được treo trong phòng khách. Khi nào đến cửa? Tôi nhặt điện thoại trên mặt đất lên, mở giao diện điện thoại. Thời gian hiển thị 2:13:57. Hoa nhỏ. Hoảng sợ, tôi lùi lại vài bước. Đâm mạnh vào ghế đặt sang một bên. Phát ra âm thanh lớn. Tiểu Hoa, ngươi làm sao vậy? Cửa lại truyền đến tiếng nhỏ giọt. Là âm thanh mở khóa thẻ phòng. Tôi bị kẹt một cái ghế dưới tay nắm cửa. Thở hổn hển. Không sao đâu, tôi đặt ghế sofa vào cửa. Đang chuyển. Tay nắm cửa hơi đè xuống đột nhiên dừng lại. Trở về vị trí nằm ngang. Bây giờ, tôi không thể xác định vị trí và thời gian của đồng hồ. Tại sao nó không bình thường? Là tôi nhớ nhầm rồi, hay là do Tiểu Soái và Tiểu Mỹ làm? Tôi không thể xé trực tiếp vào lúc này, vì chưa biết khách sạn. Khi nào quy tắc mới được phát hành? Xin lỗi, đẹp trai, ghế sofa nặng quá, cô phải đợi tôi. Tiểu Soái im lặng một lát. Giọng điệu hơi lạnh. Để tôi nhanh lên. Tôi một bên xử lý chiếu lệ, một bên cố tình phát ra âm thanh giả vờ bận rộn, cho đến khi xác định thời gian điện thoại di động. Vài phút sau 12 giờ, tôi mới chậm rãi mở cửa phòng. Ngoài cửa sắc mặt Tiểu Soái không tốt lắm. Và sắc mặt của tôi còn xấu hơn. Rốt cuộc, quy tắc đã được tránh. Nhưng người đứng trước mắt lại mang thai quỷ. Cũng không biết cái nào đáng sợ hơn. Cái nào sẽ giết tôi? Tiểu Soái chỉ nói với tôi 2 câu đơn giản rồi đi. Dường như cũng không có tâm tư. Tôi cũng muốn anh ta biến mất. Người vừa đi, tôi cũng không quan tâm tối nay Tiểu Mị có về ngủ không. Trực tiếp lại chặn chặt cửa phòng. Tôi không muốn làm việc nửa đêm, bị tính toán trong giấc ngủ. Qua một đêm trong mơ. May mắn thay, không có tin nhắn nào khác được gửi sau quy tắc. Số người trong nhóm cũng chỉ còn lại 72 người. Xem ra tối qua, vẫn có hàng chục người xáo phạm quy tắc. Một ngày mới. Tiểu Soái đề nghị mọi người tụ tập lại với nhau. Mặc dù trái tim tôi rất mâu thuẫn, nhưng tạm thời không dám trực tiếp từ chối. Tôi cũng không có lý do gì tốt hơn để từ chối. Hành xử bất thường có thể gây nghi ngờ. Bên cạnh đó, tôi không thể bị động mãi được. Thiếu một cơ hội, tôi để vợ thứ ba vào nhà vệ sinh một mình với tôi.
Cô không biết, người cướp bánh bao ở bếp sau đáng sợ như thế nào. May mắn thay bạn đã chuẩn bị trước một gói. Thật may mắn. Con dâu thứ ba cũng có vẻ mặt sợ hãi. Cái này còn phải cảm ơn Tiểu Mỹ. Nếu không phải Tiểu Mỹ nói, nếu như loại khách sạn này tính giá quá cao, sao mọi người lại đi ăn chay? Dù sao cái này trước không đến thôn sau không đến cửa hàng, thậm chí không thể gọi giao hàng. Ngoại trừ Tăng Yuan, chúng tôi còn mang theo rất nhiều bánh bao mì gói. Nhưng tôi có chút nghi ngờ. Thật sự chỉ đơn giản như vậy thôi. Tôi lại giả vờ vô tình, nói chuyện với Tiểu Trần, người được tặng hoa hồng. Hắn vỗ ngực. Còn có chút sợ hãi, thần kinh thô của bạn trai tôi. Làm sao có thể nghĩ đến việc tặng hoa cho tôi? May mà Tiểu Soái đã nhắc nhở hắn. Chuẩn bị bất ngờ. Không ngờ lại trở thành chỗ dựa cứu mạng. Một trái tim tôi không khỏi chìm xuống đáy vực. Một lần là trùng hợp, 2 lần 3 lần tôi không tin đều là trùng hợp. Cho nên Tiểu Soái và Tiểu Mỹ thật sự biết trước quy tắc. Bạn phải uống một cốc nước trong vòng 30 phút. Nếu không sẽ thiểu chết. Mọi người đều hồi hộp kiểm tra tin tức. Sau khi xem xong lại thở phào nhẹ nhõm. Quy tắc này quá đơn giản, chắc sẽ không xảy ra tai nạn. Chắc chắn rồi, nửa giờ sau, 9 người đều sống tốt. Số người trong nhóm chỉ giảm 1 người, cũng không biết anh ta có vấn đề gì. Sau đó quy tắc được cập nhật lại. Phải nói dối trong vòng 30 phút. Yêu cầu này cũng rất đơn giản, là nhanh nhất mà bất cứ ai từng làm cho đến nay. Nhưng tôi nhận thấy, khuôn mặt của Tiểu Soái và Tiểu Mỹ, một số không thể che giấu sự lo lắng và xấu xí. Họ dường như muốn các quy tắc phức tạp hơn. 7 giờ tối, cửa phòng bỗng nhiên mở ra. Một bồi bàn mặc đồng phục khách sạn đẩy xe ăn vào. Anh ấy đẩy mọi thứ vào một cách máy móc, không nói gì mà bỏ đi. Quy tắc lại được cập nhật rồi. Trong vòng 30 phút chỉ có thể ăn một loại thực phẩm và ăn hết. Nếu không sẽ nổ chết. Tiểu Mỹ cướp một bát cơm. Cậu ấy thông minh, chọn cái không thể sai lầm nhất. Những người khác cũng vội vã đến bên cạnh xe ăn chọn đồ ăn. Tiểu Trần Cường đi rồi một bát đậu xào. Bên trong có một ít tỏi vụn. Chỉ cần cẩn thận tránh vẫn tương đối dễ dàng. Tôi chọn một bát mì trộn, quyết định chọn hành tây ra từng chút một. Nhưng con dâu thứ ba thì khổ quá. Lần cuối cùng anh ấy được chỉ định là nguyên liệu bên trong bát súp vô cùng phong phú. Tôi thở dài, nhắc anh ta đừng ăn trứng vụn và rau mùi. Mấy thứ đó vỡ quá. Ăn nấm đi, lấy vài ly nước, rửa sạch rồi mới ăn. Hắn đã nghe lời tôi, vội vàng đứng dậy rót 4-5 ly nước. Trong lúc nhất thời không khí yên tĩnh rơi thật là có mùi. Mọi người đang cố gắng hết sức để xác định thức ăn trong bát. Ăn đi. Lào Tam bỗng nhiên sắc mặt biến dạng, đũa rơi xuống đất. Anh ta ăn khoai tây vụn xào ớt xanh. Cũng rất dễ lựa chọn, làm sao có thể xảy ra vấn đề. Nhìn thấy ánh mắt lo lắng của vợ. Không sao đâu, quá căng thẳng, cắn vào thịt trong miệng rồi. Nhưng Tiểu Trần lại đột nhiên khóc lên. Bạn trai cô ấy hoảng sợ, hỏi anh ta xem có chuyện gì. Tiểu Trần sắc mặt tái nhợt, trong đậu lông có côn trùng. Anh ta nhổ ra những món ăn chưa được nuốt hoàn toàn trong miệng. Bạn trai anh ta không ngừng an ủi, đây chỉ là côn trùng, không phải thức ăn. Chắc là không sao đâu. Nhưng những người còn lại đều im lặng. Ai cũng biết lúc này ông tâm lý may mắn, chỉ có thể tự lừa dối mình. Tiểu Mỹ cúi đầu tập trung nhặt gạo, trên miệng có một nụ cười mỉa mai. Nửa giờ trôi qua trong đau khổ, phần còn lại là chờ thông báo. Tiểu Trần và Lão Tam đột nhiên ôm bụng, ngã xuống đất, điên cùng xoắn. Đau bụng quá. Cả hai đều hét lên những lời giống nhau, nhìn đau đớn, đổ mồ hôi. Mặc dù biết là vô ích, tôi vẫn cầm điện thoại và gọi số khẩn cấp. Bang, hai giấc mơ nhảy như quy tắc mô tả. Con dâu thứ ba cũng ngất xỉu. Số người trong nhóm chỉ còn 34 người. Quy tắc thời gian còn lại không được cập nhật. Có vẻ như chỉ có 3 quy tắc được ban hành trong một ngày. Ngày thứ 3, vợ thứ ba nằm trên giường, hoàn toàn mất ý chí sống. Tiểu Mỹ cổ vũ cho những người còn lại, mọi người yên tâm, chắc là sắp qua rồi. Nhưng tôi nhận thấy trong bức tranh của anh ấy có một bí ẩn. Tiểu Soái và Tiểu Mỹ đều rất quan tâm đến số lượng người trong nhóm. Người giặt lâu, họ không thể không thư giãn. Điều này hoàn toàn trái ngược, quy tắc tư duy của người thường lại được cập nhật. Hoàn thành một bức chân dung trong 30 phút. Không thể lặp lại nhân vật, nếu không sẽ chết thêm. Tiểu Mỹ lập tức chia giấy và bút cho mọi người. Đến chỗ tôi vừa vặn không còn nữa. Bạn chi tiêu, bạn chờ đợi, chúng tôi vẽ xong sẽ đưa cho bạn. Anh ấy sẽ đưa cho tôi, hắn muốn tôi phá luật. Xem ra lần này, Tiểu Soái và Tiểu Mỹ vẫn biết trước quy tắc.
hoàn thành một bức tranh nhân vật khác nhau trong nửa giờ. Nếu không sẽ phải đối mặt với cái chết. Tiểu Mỹ nhanh chóng phát giấy và bút cho mọi người. Đến lúc của tôi, bạn đợi một chút. Chúng tôi vẽ xong sẽ đưa cho bạn, hắn nói. Nhìn cách anh ấy thay đổi. Sẽ không đến lượt tôi. Có vẻ, Tiểu Soái và Tiểu Mỹ đã biết trước quy tắc rồi. Tiểu Soái vừa vẽ vừa cảm thán. May mà mọi người ở bên nhau. Nếu không nếu vẽ lặp đại nhân vật sẽ gặp rắc rối. Tôi lấy điện thoại ra và gọi cho cậu bé 803. Bảo anh ta mang theo dụng cụ cọ vẽ. Bỏ qua khuôn mặt khó chịu và phản đối của Tiểu Mỹ, tôi mạnh mẽ giới thiệu anh ta tên là Hạ Tâm Tâm. Là lần trước trong nhiệm vụ ăn bánh bao. Người tốt bụng đã cứu tôi tin anh ấy. Hạ Tâm Tâm hơi nhìn tôi một cái, có chút chật chội chào hỏi. Đối với sự xuất hiện của một họa sĩ, mọi người vẫn rất hoan nghênh. Hỏi anh ấy xem bức tranh của anh ấy có chính xác không. Lo lắng về các quy tắc để xác định xem bức tranh không tốt hay không giống. Như vậy là xong rồi. Tôi cố tình vứt bàn chải, một cục sơn lớn, ném lên mặt và quần áo của Tiểu Mỹ. Hắn trừng mắt nhìn tôi. Sau khi giao bức tranh đã hoàn thành cho Tiểu Soái giữ, chạy vào phòng tắm để dọn dẹp. Tôi vừa nói xin lỗi vừa đi theo. Khóa cửa phòng tắm. Tôi dựa vào tường chậm rãi mở miệng. Có vẻ, ngươi và Tiểu Soái cũng là từ nhiệm vụ trước. Sống sót. Mắt của Tiểu Mỹ chuyển động nhanh. Cố gắng che giấu sự hoảng loạn. Tôi biết tôi đã đặt cược đúng. Bông gạo, bạn đang nói gì vậy? Tôi không hiểu. Lúc đầu tôi không ngờ các bạn cũng là người đồng đạo. Nhưng sau khi phát hiện ra rằng bạn biết các quy tắc, tôi đã xác nhận rồi. Bạn nói bánh bao và hoa hồng. Chỉ là may mắn thôi. Cậu nghĩ nhiều quá. Quá phản bác, bạn có nghĩ vậy không? Tôi không tham gia nhiệm vụ cuối cùng, cho nên nghĩ rằng tôi đang nói dối bạn. Tiểu Mỹ không nói nữa. Có rất nhiều nhiệm vụ như thế này trên thế giới. Và tôi tham gia sớm hơn bạn và Tiểu Soái. Tôi không nhận được nhiệm vụ khách sạn này. Ai có thể nghĩ tới sẽ bị các ngươi kéo xuống nước. Trong mắt Tiểu Mỹ hiện lên một tia ghen tị. Bạn đã tham gia từ lâu rồi. Tôi im lặng vài giây. Nó lớn lên luôn muốn so sánh với tôi, nhưng luôn thiểu tôi một chút. Xinh đẹp, có thể tham gia loại nhiệm vụ bí ẩn này còn có thể sống sót. Bạn có cảm thấy mình đặc biệt không? Đáng tiếc, ta lại một lần nữa nâng người một bước. Đập một đầu của bạn. Xin lỗi. Tôi lạnh lùng nói. Chắc chắn rồi. Mắt hắn gần như phun lửa. Tôi nói rồi, làm sao bạn có thể dễ dàng trốn tránh quy tắc phía trước như vậy? Thì ra anh là tiền bối. Nói đến 2 lần đó, hắn nghiến răng. Nhưng đừng tự hào. Tôi và Tiểu Soái đã trải qua sinh tử, nói với nhau rồi. Tôi sẽ luôn thắng anh trong chuyện này. Ta lạnh lùng nói người có thể sống sót là có hạn. Đừng nhìn chằm chằm vào tôi cả ngày. Sau khi sống qua 3 nhiệm vụ là có hệ thống khen thưởng. Tôi có nhiều đòn bẩy hơn anh tưởng. Tiểu Mỹ mắt bấm. Xuất hiện không khô và xoắn. Tôi sẽ thử họ lần cuối. Tiếp theo các người cũng không có lợi thế. Tốt hơn là cẩn thận. Câu nói không rõ ràng này đổi lại nụ cười tham sinh. Đừng giả vờ là người tốt nữa. Bạn tiêu tôi sẽ không thua bạn. Ông không mời ai cả. Tại sao tôi không thể? Tiếp theo chúng ta sẽ xem. Không mời ai cả. Tin tôi đập thình thịch. Phải, tôi và 6 người khác. Tiểu Soái và Tiểu Mỹ mời đến chơi. Mặc dù lúc đầu anh ấy hỏi Tiểu Soái tại sao lại gọi tôi, nhưng anh ấy chắc chắn biết. 7 người 7 quy tắc. Chẳng lẽ nói tiếp theo lại phát hành quy tắc? Họ không thể biết trước được. Thật tuyệt vời. Tiểu Mỹ đảo mắt. Người hỏi Hạ Tinh Huệ. Tôi có thể xem bạn vẽ ai không? Chắc chắn anh là một nghệ sĩ tuyệt vời. Hạ Tinh Huệ văn ngôn không trả lời chút nào. Sắc mặt của Tiểu Mỹ nhất thời không giữ được, đi tới phía sau hắn. Làm sao tôi có thể phớt lờ người khi nói chuyện với bạn? Còn 1 phút nữa là kết thúc nhiệm vụ quy tắc. Tiểu Mỹ bỗng nhiên trượt chân, vừa vặn làm đổ đĩa sơn của Hạ Tâm Hoài. Sơn đổ lên tranh của Tiểu Trương. Hắn giả vờ muốn bắt được thứ gì đó, đập vào người đàn ông và phụ nữ Tiểu Trần. Lần thứ 2, giấy vẽ của đối phương bị anh ta nắm làm đôi. Phản ứng đầu tiên của những người khác không phải là giúp đỡ, mà là bảo vệ chặt chẽ bức tranh của mình. Tôi cũng vội vàng kéo Hạ Tinh Hoài sang một bên, trong lòng nóng giận. Tiểu Mỹ là cố ý. Tiểu Trương run rẩy, dùng tay áo lau sắc tố một cách tuyệt vọng. Bạn trai Tiểu Trần điên cùng tìm băng dính cố gắng sửa giấy vẽ. Nhưng không kịp rồi. Nửa giờ nữa là đến. Hai người lập tức cứng đờ, mắt đờ đẫn cầm bút lên. Như quy tắc nói. Tim ngừng đập. Số người trong nhóm chỉ còn 29 người, nhưng luật lệ không bỏ qua cho chúng ta. Vài giờ sau lại phát hành tin tức mới. Trong vòng nửa tiếng nữa, trao đổi ghi chú với một người. Bạn phải viết cuộc sống trong ghi chú.
Không thể xem nội dung ghi chú của nhau trước khi trao đổi. Nếu bạn nhận được ghi chú chết, sẽ bị đau tim. Trao đổi ghi chú với một người trong vòng nửa giờ. Trên ghi chú hoặc là viết hy. Không thể xem nội dung ghi chú của bên kia trước khi trao đổi. Nếu không sẽ bị đau tim đột tử. Nếu bạn nhận được ghi chú, cũng sẽ bị đau tim đột tử. Ngoài ra còn có một lời khuyên đặc biệt khi số lượng người chơi khi còn lại 2 người. Quy tắc sẽ hết hiệu lực. Những người sống sót có thể rời đi an toàn. Quan Hiểu Mộng không nhịn được cười. Giữ được rồi. 2 người rõ ràng có câu trả lời cho tình hình. Nhìn thoải mái. Trong phòng chỉ còn lại tôi. Bạn của Hạ Tinh Hoài và Từ Ngạo là Tiểu Lâm. Kobayashi có vẻ sợ bị bỏ lại phía sau, đi tới bên cạnh tôi. Kobayashi đề nghị cậu dành cho chúng ta một đội đi. Tôi nhìn Hạ Tinh Hoài im lặng. Chúng ta đi tìm một người khác đi. Như vậy có thể thành lập 2 đội. Kobayashi đang gấp, chỉ còn 29 người trong nhóm. Rõ ràng là sẽ có người đặt hàng. Nếu như những người khác đều thành lập đội thì sao? Hắn quay sang Hạ Tinh Hoài, cố gắng thuyết phục tôi nói lại. Chúng ta đều là bạn. Chúng ta có thể tin tưởng nhau. Người này không rõ nguồn gốc. Nếu anh ta làm hại chúng ta thì sao? Quy tắc là chỉ có 2 người sống sót. Mặc dù những gì anh ấy nói có lý, trò chơi này cuối cùng phải là bị đâm lẫn nhau. Cho dù vòng này sống sót cũng không an toàn. Hơn nữa hắn là thức ăn gia súc đại bác mà Từ Áo Không mang quen đến. với tôi. Không phải bạn tốt. Chúng ta nhanh ra ngoài tìm người đi. Đừng lãng phí thời gian. Kobayashi hiểu ý tôi. Cúi đầu không nói chuyện nữa. Nhóm đã bị cấm. Chúng tôi quyết định đi xuống lầu gọi người. Sợ trốn trong phòng không nghe thấy, chúng tôi tách ra và hét lên. Cuối cùng cũng có người mở cửa sổ ra. Một cô gái trẻ. Giọng anh ấy không lớn, hơi khóc. Nói rằng bạn bè của anh ấy đã rửa sạch tất cả. Hắn không dám ra ngoài. Chúng tôi quyết định gặp anh ta. Sau khi gặp người, Kobayashi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Cô gái nói, chị ơi, tôi có thể trao đổi ghi chú với bạn không? Cô gái đối với 2 người đàn ông vẫn có chút sợ hãi và cảnh giác. Tôi rất muốn từ chối, bởi vì tôi không thể tin tưởng anh ấy và Kobayashi. Kobayashi đang vội, có một cái nhìn chân thành trên khuôn mặt của bạn. Bạn và tôi hợp tác đi. Chị ơi, chị yên tâm, tôi nhất định sẽ phác thảo. Chúng ta sẽ vượt qua chuyện này trước. Cũng là xây dựng lòng tin. Cô gái rõ ràng đã dao động rồi. Tôi không biết. Tiểu Lâm cái miệng này rất biết nói. Nhanh lên, chỉ còn chưa đầy 10 phút nữa. Hạ Tinh Hoài đột nhiên đề nghị, mặc dù quy tắc không cho phép chúng tôi đọc ghi chú của nhau, nhưng tôi có thể giúp mọi người xem nét chữ, để xác định chữ nào được viết. Mắt Tiểu Lâm sáng lên, liên tục nói đồng ý. Nếu muốn nói như vậy, chỉ có những gì bạn viết, chúng tôi không biết nữa. Bạn sẽ không bí mật viết hoa gạo, phải không? Mặt tôi trùng xuống. Này, tôi chỉ đùa thôi. Hạ Tinh Hoài vội vàng giải thích hắn tuyệt đối sẽ không như vậy. Làm sao tôi có thể như mong muốn của Kobayashi, dễ dàng gây chia rẽ với anh ta. Bình tĩnh đi, tôi tin anh. Dù kết quả ra sao, tất cả đều tự chọn. Cho dù tôi rửa, cũng không trách ai. 4 người chúng ta ngồi xuống, thay phiên nhau viết. Sau khi Kobayashi viết xong, Hạ Tâm lập tức nói không đúng. Hắn viết chữ hỉ. Tiểu Lâm lại thua lỗ rất lớn, ném giấy vụn xuống gầm bàn. Tôi chỉ là kiểm tra xem bạn phân biệt đúng không. Bây giờ yên tâm rồi. Rồi anh ta viết lại. Lần này Hạ Tân Hoài gật đầu. Khi ba chúng tôi kiểm tra, Hạ Tân Hoài là người cuối cùng viết. Tôi đã trao đổi ghi chú với anh ấy. Cô gái cầm tờ giấy thành quả bóng nhỏ trong lòng bàn tay, cầu nguyện vài giây. Cũng đã trao đổi với Kobayashi. Nửa tiếng rồi. Tôi nhanh chóng bỏ tờ giấy trên tay ra, thấy chữ mới, vai cuối cùng cũng buông lỏng. Giây tiếp theo, Kobayashi ngã xuống, nắm lấy ngực và mở đến một nửa ghi chú. Một khuôn mặt méo mó. Kobayashi hạnh phúc, mặt trắng bệch, rút tờ giấy ra. Trên đó viết hy. Không thể nào, tôi xem thứ tự nét vẽ không thể sai được. Tôi nhìn cô gái, mặt cô ấy vô cảm. Ai nói tôi chỉ có một tờ giấy? Tôi hiểu ngay lập tức, thắt cổ họng. Anh ấy đã viết ghi chú từ lâu rồi. Người sống đến bây giờ đều sẽ không phải là đèn tiết kiệm nhiên liệu. Kobayashi tưởng anh ta nhút nhát, con thỏ trở thành con mồi. Cô gái nhìn điện thoại, nụ cười ngọt ngào. Chỉ còn lại 4 người. Tôi cũng đã mở trang thành viên, xem 4 ảnh đại diện từ hơn 400 người. 3 trong số đó là tôi, Từ Ngạo, Hạ Tân Hoài. Ảnh đại diện của Quan Hiểu Mộng không còn nữa. Từ Ngạo hắn cư nhiên tàn nhẫn như vậy. Hạ Tâm. Giây tiếp theo, một hình đại diện hơi lạ trở nên trong suốt, cho đến khi biến mất. Mắt cô gái cũng ngã xuống và đóng băng. Tôi mạnh mẽ quét về phía góc bàn. Chữ chết của Kobayashi vẫn còn đó. Trong lòng tôi có một suy đoán.
Nhặt lên xem. Quả nhiên đó chỉ là giấy trắng. Thì ra người trộm trời đổi ngày không chỉ có một cô gái. Hai người tính toán đưa nhau lên đường. Bây giờ chỉ còn lại 3 người. Lúc này điện thoại đổ chuông, tôi có lo ngoài. Tiểu Hoa, chúng ta hợp tác đi. Tiểu Hoa, chúng ta hợp tác đi. Tôi không trả lời câu hỏi của Tiểu Soái, thay vào đó, hãy hỏi anh ấy tại sao bạn lại bỏ rơi Tiểu Mỹ, hai người không phải có thể hợp tác sao? Một tiếng cười khẽ vang lên, hắn là một tên ngốc kiêu ngạo. Không thông minh bằng anh. Nếu có nhiệm vụ tiếp theo, đồng đội lý tưởng của tôi chắc chắn là bạn. Nếu có nhiệm vụ tiếp theo, tôi điên cuồng suy nghĩ. Bỗng nhiên nghĩ đến một khả năng, lập tức viết ra cho Hạ Tâm xem. Suốt đã bao giờ vào phòng tắm sau tôi chưa? Hạ Tâm Tâm nhíu mày gật đầu. Tiểu Soái nghe lén lời tôi nói. May mắn thay, anh ấy tin vào lý do tôi bịa ra, nhưng nó đã giết chết Tiểu Mỹ. Hắn là đối thủ của tôi, nhưng tôi biết anh ấy đã chết. Trong lòng cũng phức tạp. Tiểu Soái, để tôi nghĩ xem. Tạm thời ổn định đối phương, tôi cúp máy. Nói với Hạ Tinh Hoài tạm thời không đi ra ngoài. Đột nhiên ngoài cửa truyền đến tiếng bước chân Hoa Gạo. Có vẻ như anh vẫn không tin tôi. Sau đó nhỏ giọt một tiếng cửa mở ra. Sao anh có thẻ phòng ở đây? Tiểu Hoa, đây là bí mật của ta. Tôi sẽ nói với anh khi chúng ta ra ngoài. Bạn trả lời Tiểu Mỹ còn chỉ. Mong tôi tin anh. Tôi lạnh lùng trả lời. Tiểu Soái trong mắt hiện lên một tia ác ý. Nếu như vậy, vậy chúng ta chỉ có thể dùng phương pháp nguyên thủy nhất, quyết định ai sẽ sống. Xong, hắn nhanh chóng rút ra một con dao nhỏ, đâm thẳng vào tôi. Trong khi tôi không chuẩn bị, đâm vào tim tôi, cố gắng đứng trước mặt tôi. Đột nhiên Hạ Tinh Hoàn khóc một tiếng, che bụng lại. Tôi tuyệt vọng nhìn hắn. Nước mắt không tự nguyện chảy xuống. Tiểu Soái lãnh hiệu trưởng từng bước đến gần. Ngay lúc này, Hạ Tinh Hoàn dùng sức lực cuối cùng nắm lấy mắt cá chân của Tiểu Soái, làm anh ta mất thăng bằng và ngã xuống đất. Tôi nhân cơ hội cầm lấy con dao nhỏ, dùng hết sức đâm vào. Tiểu Soái ngất đi. Hạ Nội Tâm yếu ớt cười với ta Hoa Gạo. Cô an toàn rồi. Tôi ôm đầu hắn. Nước mắt chảy dài trên khuôn mặt. Bạn không thể chết, không thể, tim tôi như dao. Ôm thân thể của hắn ngồi yên trên mặt đất. Đột nhiên tôi cảm thấy chóng mặt. Mở mắt lần nữa, trên giường bệnh. Mà trước mặt lại là Tiểu Soái cười lạnh nhìn ta. Chào Hoa Gạo. Phải nhờ tay bạn. Tôi không nói gì cả, cứ nhìn chằm chằm vào anh ta. Tay thì lặng lẽ, nó kích hoạt một con chip nhỏ mà tôi giấu tóc. Đây là Hạ Tinh Hoài, cái bùa hộ mạng cuối cùng giao cho tôi. Mày nghĩ mày đã thắng, ha ha ha. Xem ra cuối cùng tôi cũng không thể thông quan cùng anh ta. Bây giờ tôi chỉ có thể cố gắng trì hoãn càng nhiều càng tốt cho cứu hộ. Ha ha ha, nếu bạn cầu xin tôi sẵn sàng tiếp tục đưa bạn vào nhiệm vụ lần sau. Tôi không muốn trả lời câu hỏi đó. Đây là đâu? Đây là viện dưỡng lão riêng của ông chủ chúng tôi. Yên tâm, chỉ cần bạn đồng ý hợp tác với chúng tôi, bạn sẽ được chăm sóc tốt. Nó bị trì hoãn khoảng 10 phút. Cánh cửa mở ra. Một đám chú xông vào. Tiểu Soái mặt sai ác. Họ không mong đợi điều này xảy ra. Chú nhanh chóng khống chế hắn. Xua, có vẻ như cuối cùng chúng ta đã thắng. Cuối cùng tôi đã được cứu. Cảm ơn. Ôm tôi ôm trái tim. Hắn đột nhiên nhét cái gì đó vào tay tôi. Tiểu Hoa, cái này có thể bảo vệ bạn cuối cùng. Đừng hỏi gì cả. Tin tôi đi. Sau khi xuất viện, tôi đến văn phòng của chú tôi. Chú tôi đã giải thích mọi chuyện cho tôi. Đẹp trai, thực ra là làm việc với một cơ quan bí ẩn. Thực hiện thí nghiệm, có nhiều hơn một tổ chức như vậy. Và những tổ chức này sẽ liên tục thực hiện nhiệm vụ này. Và các bạn, những người đã mời đến đây, là đối tượng nghiên cứu. Và trái tim chắc hẳn bạn đã biết rồi. Là người chúng tôi sắp xếp. Hoa hậu Gạo. Cảm ơn sự giúp đỡ của bạn, tôi không thể không khóc. Hy sinh của bạn không phải là vô ích. Bạn tiết lộ nhiều bóng tối hơn, bảo vệ nhiều người hơn.